Quý khán giả thân mến, sau khi giải vô địch karate tỉnh Bình Dương kết thúc thành công tốt đẹp, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tiếp tục tổ chức khai mạc giải vô địch karate miền Đông Nam Bộ tỉnh Bình Dương mở rộng năm 2023 tại Trung tâm Huấn luyện và Thi đấu Thể thao tỉnh Bình Dương. Giải thu hút 8 đơn vị và gần 100 vận động viên tham gia. Nhằm đẩy mạnh phong trào tập luyện môn karate trong và ngoài tỉnh ngày càng phát triển, đồng thời tạo môi trường thi đấu giúp các vận động viên tham gia có dịp giao lưu học hỏi, thi đấu cọ sát, nâng cao trình độ chuyên môn. Ngày 23 tháng 5, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Dương tổ chức khai mạc giải vô địch karate miền Đông Nam Bộ tỉnh Bình Dương mở rộng năm 2023 tại Trung tâm Huấn luyện và Thi đấu Thể thao tỉnh Bình Dương. Giải thu hút 8 đơn vị gồm Bình Phước, Đồng Nai, Bà Rịa, Vũng Tàu, Hậu Giang, An Giang, Cần Thơ, Đồng Tháp và đơn vị chủ nhà Bình Dương với gần 100 vận động viên tham gia. Giải du lịch karate miền Đông Nam Bộ mở rộng năm nay là cơ hội để các vận động viên có dịp tranh tài, giành tấm vé tham dự các giải karate được tổ chức trên toàn quốc trong thời gian tới. Tổ chức cái giải này thì chủ yếu là để mà rà soát lại lực lượng, để chuẩn bị gần nhất là những em mà nằm trong độ tuổi mà còn tham gia giải trẻ quốc gia thì sẽ thi đấu trong cuối tháng 5, đầu tháng 6 ở tại Khánh Hòa. Sau đó thì một xa hơn thì là cái giải quốc gia và vô địch quốc gia và cái giải cúp của mình quốc. Trong những năm gần đây, phong trào karate phát triển mạnh mẽ, nhiều vận động viên đã đóng góp đáng kể cho thành tích chung của tỉnh tại Đại hội Thể thao Toàn quốc và các giải quốc tế. Với tinh thần thể thao đoàn kết, trung thực, trao đổi, học hỏi kinh nghiệm, đảm bảo tuyệt đối an toàn, các vận động viên giải du lịch karate miền Đông Nam Bộ tỉnh Bình Dương mở rộng năm 2023 thi đấu hai nội dung quyền và đối kháng theo thể thức thi đấu cá nhân và đồng đội. Trong 3 ngày từ hôm nay đến hết ngày 25 tháng 5, các vận động viên sẽ tranh tài 20 bộ huy chương kata cá nhân, kumite cá nhân và kumite đồng đội.